các khu vực trên thế giới. Tiếng Croatia. Regije svijeta. Hrvatski jezik. Skandinavija. Skandinavija. Bán đảo Krim. Krim. Balkan. Balkanski poluotok. Lưỡng Hà. Mezopotamija. Tiểu Á. Anatolija. Thracia. Tracija. Trung Đông. Srednji istok. Kavkaz. Kavkaz. Bán đảo Iberia. Pirenejski poluotok. Viễn Đông. Daleki istok. Trung Á. Srednja Azija. Bán đảo Ả Rập. Arabski poluotok. Siberia. Sibir. Vùng Caribe. Caribi. Patagonia. Patagonia. Bán đảo Sinai. Sinaiski poluotok. Sa mạc Sahara. Sahara. Vùng Bắc Cực. Arctic. Melanesia. Melanesia. Polynesia. Polynesia. Châu Phi Hạ Sahara. Subsaharska Afrika. Mỹ Latin. Latinska Amerika. Hawaii. Hawaii. Greenland. Greenland. Quần đảo Anh. Britanski otoci. Đừng quên đăng ký kênh của chúng tôi. Ne zaboravite se pretplatiti na naš kanal.